reading làm nhiều rồi thôi. Thôi hả? Vâng. Hay là anh em làm thử cho anh một đề listening không? Hay là muốn mình cùng làm luôn? Cùng làm như buổi trước không? Hay là em làm cho anh coi không? Cùng làm được không? Nhưng mà kiểu làm nghe một phát nghe hết luôn đấy. Một phát nghe hết luôn đúng không? Vâng. Ừ. Em Hòa làm đề cũ không? Có đề cũ nè, cam 11 nè. Đề cũ sẽ hơi khó nha. Ồ, có map nè. Cái này được nè. Chờ anh xíu. Nên là cam 11 chị Nam. Em làm rồi phải. Làm rồi hả? Vâng. Ồ. Hay làm cam 8 thì em đang có cái bản giấy ở nhà. Cam 8 đi. Ok. Cam 8 thì anh cứ sâu ra ha. Tám nhìn đã nha. Cam 8 được á. Rồi, ok. Cam 8. Nam ơi, tuần này em có rảnh cuối tuần không? Em cũng không biết. First. Em nghe nó nói không? Cũng có à. It's been done for you. On this occasion only, the conversation relating to this will be played first. Em nghe đúng không Nam? Em nghe được đúng không? Vâng. Ok. Rồi mình làm từng cái. Tức là mình sẽ làm một lượt luôn nha. Nhưng mà mình phải nốt trước đi ha. Nốt trước cái này đi ha. 1, 2 là gì? 1, 2 câu 1 em chú ý cái gì? Em sẽ nghe cái gì nó để em biết nó sắp vào câu 1. Job với cả lobby. Rất có đây rồi, không phải. Em sẽ chờ chữ nào? Lobby à. Lobby ha. Nó là một cái specific topic ở trong cái library. Ok. Rồi câu 1 là gì? Câu A là play music đúng không? Cái này dễ rồi, anh đi nhanh ha. Câu B là display of an instrument, video or festival. Câu này là nhìn thấy á, thì nó sẽ có 2 kiểu. Cái này nó là cái phần mà nó kiểm soát câu hỏi nè, nghĩa là nó thấy cái gì á. Ok ha, thì nó có thể đọc cả 3 cái luôn, nhưng mà em coi nó thấy cái gì. Nếu mà cái thường 27 ở đây sẽ là nó sẽ đọc một cái instrument đấy nhưng mà không có cái chữ display, ví dụ như vậy. Display là sao anh em biết không?
Là kiểu biểu diễn á. Không, display là biểu diễn, display như là trưng bày á, kiểu như là trưng bày một đống cái dụng cụ âm nhạc đó ha. Rồi, câu 2 thì em nhìn thấy cái gì để em biết sắp tập tới câu 2? Ờ. Ờ, at the back. Đúng rồi, at the back đúng không? Ngồi nữa nhé, ngồi cũng khó thay đổi nè. Thì cái câu mà kiểm soát cái câu hỏi này sẽ là they can, họ có thể, đúng không? Họ có thể làm gì, cái này thì dễ rồi ha. Rồi. Back. Sorry. I went into the library this afternoon to have a look at a newspaper and I came across something really interesting. What? A book? No, a brochure from a summer festival, mainly Spanish music. Lên Look, I've got it here. cái lobby. George says that he found a brochure from a festival, so B has been circled as the answer. Now we shall begin. You should answer the questions as you listen, because you will not hear the recording a second time. Listen carefully and answer questions 1 and 2. Hi, George. Glad you're back. Loads of people have phoned you. Really? I felt just like your secretary. Sorry. I went into the library this afternoon to have a look at a newspaper and I came across something really interesting. What? A book? No, a brochure from a summer festival, mainly Spanish music. Look, I've got it here. Spanish music? I really love the guitar. Let's have a look. So what's this group, Guittarini? They're really good. They had a video with all the highlights of the festival at a stand in the lobby to the library, so I heard them. They play fantastic instruments, drums and flutes and old kinds of guitars. I've never heard anything like it before. Sounds great. Okay, shall we go then? Spoil ourselves? Yes, let's. The only problem is there aren't any cheap seats. It's all one price. Well, in that case, we could sit right at the front. We'd have a really good view. Yeah, though I think that if you sit at the back, you can actually hear the whole thing better. Yes. Anyway, we can decide when we get there. Câu này là gì vậy anh Nam? Câu 1 em điền C, câu 2 B. Đúng rồi. Ok. Rồi, làm một lượt luôn ha. Ở đây á, thì anh nhắc lại là mình sẽ sẽ có tìm hai thứ. Thứ nhất là cái noun ha. Cái thứ hai là cái loại từ. Loại từ ở đây nó sẽ rõ hơn cái reading á. Reading là loại từ là noun thôi thì em có thể suy nghĩ được luôn. Nghĩa là ví dụ như ở đây có tiền luôn nè. Ở đây là số nè, kiểu vậy á. Đây là một cái địa chỉ luôn, nó không hẳn là noun mà nó là một cái địa chỉ gì đấy luôn. Ha. Rồi câu 3 thì em nghĩ nó điền cái gì vào? Điền số nhà với đường. Đúng rồi, số cộng chữ đúng không? Rồi, câu 4. Câu 4 là số. Mấy cái số cẩn thận nha, nó có thể đọc hai số đó. Telephone. Số. Cái số này số luôn đúng không? Rồi, câu 6. Event nè, thì nó là instrumental group, đây là singer, prize in blue cái gì đó, in the garden thì mình cần điền vào cái gì? Instrument. Cái gì đấy? Điền danh từ. Điền danh từ ha, nó sẽ gồm cái giá này gồm cái gì đấy, có thể là bàn ăn hay gì đấy đúng không? Em sẽ nghe cái gì, cái nail đây là gì? Nghe cái gì để em biết nó sắp tới câu 6. Cái ngày ấy. Ngày này nè ha, để ý cái ngày này. Với trước đó nữa nếu mà cẩn thận hơn thì có thể nghe cái đoạn này ha. Rồi câu 7. 7. Điền cái gì? Không biết điền. Danh từ đúng không? Rồi câu 8 mình điền cái gì? Điền số. Số ha, đây cũng số. Cái này em sẽ chờ cái chữ này. Rồi câu 10 sao? Chắc là tính từ. Discount là gì? Danh từ. Hả? Discount là danh từ. Discount là gì?
Discount là giảm giá. Giảm giá đúng rồi, danh từ hoặc là phần trăm nha. Bao nhiêu phần trăm giảm giá, ví dụ 10% discount tức là 10% giảm giá. Đây là để nha, no more than two words nha, có thể 2 chữ nha, and number. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 3 to 10. Now listen and answer questions 3 to 10. So will you fill in the form or shall I? I'll do it. Name, George O'Neill. Address, 48 North Avenue, Westsea. Do you remember our new postcode? Still can't remember it. Just a minute. I've got it written down here. WS6 2YH. Do you need the phone too? Please. I'm really bad at numbers. 01674 553 242. So let's book 2 tickets for Guitarini. Okay. If you're sure $7.50 each is all right. How do you feel about the singer? I haven't quite decided, but I've noticed something on the booking form that might just persuade me. What's that then? Free refreshments. Really? Yes, look here. Sunday, 17th of June. Singer. Ticket, £6, includes drinks in the garden. Sounds like a bargain to me. Yes. Let's book 2 tickets for that. So, what else? I'm feeling quite keen now. How about the pianist on the 22nd of June? Anna Ventura? I've just remembered that's my evening class night. That's okay. I'll just have to go on my own. But we can go to the Spanish dance and guitar concert together, can't we? Yes, I'm sure Tom and Kieran would enjoy that too. Good heavens, £10.50 a ticket. I can see we're going to have to go without food for the rest of the week. We'll need to book 4. Wish we were students. Look, children, students, and senior citizens get a 50% discount on everything. If only. Dễ mà đúng không? That is the end of Hồi xưa nó section. hơi khác bây giờ xíu ha, cái phương pháp làm á. Câu 3 là gì ạ? 48 North Avenue. Số câu 4. Câu 4 là gì nào? Câu 4 là WS6 2IH. Y dài hay y ngắn? Y dài. Good. Câu 5. 01674 553242. Good. Rồi. Câu 6. Drinks. Có S đúng không? Có. Ok, câu 7. Câu 7 là pianist. Đúng rồi. Câu 6. Câu 7 rồi đúng không? Câu 8. 10.50. Đúng rồi. Là 10.5 á. Câu 9. Câu 9 là 4. Câu 10. Câu 10 là 50%. Đúng rồi, 10/10. Rồi, cái này ha. Điền từ nữa dễ ha, 2 từ ha. Hoặc là một số. Rồi, cái này điền cái gì vào? Hiện giờ. Giờ đúng rồi, ok. Câu 12. On nè. Giờ luôn. Không. Ngày Giờ ngày sao mà on ngày. được? Ngày. Thứ. Rồi, câu 13.
Nghe chữ school guide nha. School trip in về gì? In the Nơi đúng không? vâng. Đây là số đúng không? Vâng. Nào. Nghe từ câu mấy? 1 đến 11, 15. Ok. Rồi. Okay. Nghe trước cái này nha. What the fuck? Now, Nó có đáp án luôn. of a dinosaur museum, giving information to some teachers who are planning a school visit. First, you have some time to look at questions 11 to 15. Now listen carefully and answer questions 11 to 15. Hello, and thank you for asking me to your teachers' meeting to talk about the Dinosaur Museum and to tell you a bit about what you can do with your students there. Well, let me give you some of the basic information first. In regard to opening hours, we're open every day of the week from 9 a.m. to 8 p.m. except on Mondays, when we close at 1:30 p.m. And in fact, the only day in the year when we're closed is on the 25th of December. You can book a guided tour for your school group any time that we're open. If you bring a school group to the museum, when you arrive, we ask you to remain with your group in the car park. One or more of the tour guides will welcome you there and brief you about what the tour will be about. We do this there because our entrance is quite small and we really haven't got much room for briefing groups in the exhibition area. As far as the amount of time you'll need goes, if you bring a school group, you should plan on allowing a minimum of 90 minutes for the visit. This allows 15 minutes to get on and off the coach, 45 minutes for the guided tour, and 30 minutes for after-tour activities. If you're going to have lunch at the museum, you will of course have to allow more time. There are 2 cafes in the museum with seating for 80 people. If you want to eat there, you'll need to reserve some seating, as they can get quite crowded at lunchtime. Rồi, ok. Được không? Hello? Câu 1, câu 11 là 1:30. Đúng rồi, 12. 12 là 25 giờ đi xem người. Đúng rồi, 13. 13 là car park. Đúng rồi. 14. 14 là 45. Đúng. Good. 15. 15 là two cà phê. 2 cafes. Có S không? Có Ok, good. Rồi, mấy cái này dễ ha. Vậy em đọc kỹ câu hỏi ha. 3 thứ mà gì? 3 thứ mà học sinh cần đem theo Có thể mang khi đến theo. bảo tàng. Can mà có thể mà. Can student have thì là must á. Thì nó mới là phải ha. Ở đây là can thôi. Thì anh nghĩ em đọc hết luôn á, nhưng mà em chỉ coi cái nào nó đúng với câu hỏi thôi ha. Thì cái 7 ở đây chỉ là em thấy là mấy đáp án này đâu có, nó đơn giản mà đúng không? Thì nó sẽ đọc hết, nhưng mà nó đúng với câu hỏi thì em hãy đánh nào ha. Then mention 11 to 20. And 16 to 20. 20 luôn kìa. 20 là gì nè? 20 là hai cái hoạt động nào mà có học sinh có thể làm sau cái chuyến tham quan. Sau cái chuyến tham quan hiện tại ha. Thì á, sau nha, nó sẽ 7 ở chỗ này nè, nhiều khi nó đã là trong khi đấy á. Thì cẩn thận ha.
build model dinosaur, watch movie, draw dinosaur, find dinosaur, X. Về computer game thì anh nghĩ là này không có 7 từ khóa đâu. Nó cũng có thể 7 từ khóa đó, tại vì nó có thể có phim mà không có watch, có thể có dinosaur nhưng mà nó là những cái khác, kiểu vậy, có thể có X nhưng mà không phải find, nó sẽ 7 từ khóa rồi đó, cẩn thận ha. Ở trên kia nó sẽ không 7 từ khóa đâu, tại vì nó chỉ có một từ duy nhất thôi. Ở đây anh nghĩ nó sẽ 7 á. Rồi, ok. When the students come into the museum foyer, we ask them to check in their backpacks with their books, lunchboxes, etc. at the cloakroom before they enter the museum proper. I'm afraid in the past we have had a few things gone missing after school visits, so this is a strict rule. Also, some of the exhibits are fragile and we don't want them to be accidentally knocked. But we do provide school students with handouts with questions and quizzes on them. There's so much that students can learn in the museum, and it's fun for them to have something to do. Of course, they'll need to bring something to write with for these. We do allow students to take photographs. For students who are doing projects, it's useful to make some kind of visual record of what they see that they can add to their reports. And finally, they should not bring anything to eat into the museum or drinks of any kind. There are also a few things that students can do after the tour. In the theaterette on the ground floor, there are continuous screenings of short documentaries about dinosaurs which they can see at any time. We used to have an activity room with more interactive things like making models of dinosaurs and drawing and painting pictures, even hunting for dinosaur eggs. But unfortunately, the room was damaged in a bad storm recently when water came in the roof, so that's closed at the moment. But we do have an IT centre where students have access to CD-ROMs with a range of dinosaur games. These games are a lot of fun, but they also teach the students about the lives of dinosaurs, how they found food, protect. Rồi, ok, cái này đọc hết đúng không? Nghe đọc hết luôn đúng không? Em chọn cái C, D, F. C, D, F hả? Vâng. Có cầm gì để viết nè, có camera nè. Ủa nhưng mà đầu có nói cái gì mà backpack gì mà có sách trong đó đúng không Nam? Vâng. Cái này anh nghe không rõ nữa. Lúc đầu anh bị distract á, nhưng mà nó có nói gì về cái bút đúng không? Vâng. Nó nói Vâng. sao? Nó bảo sao vậy? Anh không nhớ nữa. Nó bảo cái gì mà check there ở backpack with the book gì ấy. Không rõ. Em không nhớ. Anh nhớ nếu mà kiểu mới vô không có tập trung, nó bảo là phải đầu tiên phải check cái backpack nó có đem cái gì đấy không, có đem bút không hả? Em không nhớ. Food với water là không có rồi đúng không? Vâng. Anh nghĩ ở đây cái chữ worksheet cũng có mà hình như là cái này là nó provide hả? Em không nhớ, nó có hai cái pen với cả worksheet, một cái là được đem, một cái là không, một cái là nó cho. Cái này nó cho. Cái này nó sure. Dưới này sao? Cái này dễ nè. B với E. Đúng rồi. CFG. Có worksheet nha, không phải bút đâu nha. Không phải bút đâu nha. Anh nhớ lúc đầu nó có bút á. Anh nhớ lúc đầu nó có nói gì về không được kiểu như là G nha. Cái này em sai một rồi đó. Cái này là 19/20 đó. CFGBE nha. Cú đầu nói gì ta? With a range of dinosaur games.
We used to have an activity room with more interacts with, and we don't want them to be accidentally knocked. Anh nhớ rồi, Into Kim the Cúc là kêu museum là sợ bị mất á, with their thì em book, không có đem theo. come into the museum foyer. Them to check in their backpacks with their books, lunchboxes, etc. at the cloakroom before they enter the museum proper. I'm afraid in the past we have had a few things gone missing after school visits, so this is a strict rule. Tại vì nó sợ bị mất, nó không dùng cái đấy được. Em sẽ loại ngay từ đầu luôn. Bạn đang tìm kiếm tài liệu viết luận du học Mỹ, nhận ngay miễn phí ebook độc quyền của American Study. You will hear a student called Sandra. Phần đi nhanh ha. Rồi, anh nhắc lại mấy cái bẫy nó có thể gặp nè. Ở cái phần về multiple choice á, con sẽ cho con trả lời sai, nó có thể có những cái trường hợp này nè. Thứ nhất á, là con trả lời sai đúng không? Kiểu như là có một từ khóa nhưng mà không đủ. Cái này em ok rồi đúng không? Rồi, cái thứ hai á là nó không trả lời được câu hỏi. Nghĩa là nó đủ từ khóa thiệt, đọc hết thiệt, nhưng mà nó không có đúng với cái câu hỏi đó. Cho nên em phải hiểu câu hỏi. Câu hỏi thứ ba nó không đọc luôn. Đó. Rồi nó sẽ có một cái số strict nhưng là một số cái từ đặc biệt. Giống như ở trên kia là em phải nhớ cái từ là present, after nè, kiểu vậy đó. Thì phải chú ý một số từ đặc biệt, với lại là chú ý khi nào có hai người á. Thì cái này nó thường, hai cái này á, nó thường bẫy với trường hợp thứ hai là nó sẽ không trả lời được câu hỏi ha. Đó, chỉ cần nhớ thì đây là 3 trường hợp đặc biệt nhất. Đó, nha. Rồi. Tên gửi cho. Rồi, em thử ha. Mình cùng làm ha. Cái này cạch nhanh luôn ha. The tutor thinks ha. Thì em sẽ nghe cái chữ tutor này nè. Nghĩ rằng là cái proposal, tức là cái đề nghị của Sandra là sao? Should be reordered in some part, tức là một số cái phần thì nên được sắp xếp lại đúng không? Reorganize, reorder đó. Should ha. Need a content page, một cái page content nên có nhiều information hơn, chưa? Rồi. Easier to follow nè. Nếu Sandra như thế nào đấy. Insert subheading là có subheading nè, dùng nhiều câu hơn nè, viết ngắn lại nè, ok ha, dễ đúng không? Câu khó sẽ là câu nào nè? What was the problem with formatting? Thì em sẽ nghe cái chữ formatting này là cái chữ nó sẽ đọc format đó, giống như chữ viết đồ á. Bao cái này ha. Rồi câu này anh nghĩ nó đọc từng từ khóa nè. Separate point, tức là những cái point riêng lẻ thì không được clearly identify. Những cái point riêng lẻ thì không có được xác định một cách là clear. Heading thì không clear nè, heading với lại point nó khác nhau nha. Page numbering là phần đánh số nè, không được dùng một cách hợp lý. Rồi, ở dưới này sẽ là Navajo National Park. Cái này có một người Sandra became interested in visiting. Tham quan nha. Ở trên cái gì? Ở đây là movie nè. So này chắc dễ rồi. Article, read, photograph she found in the internet. Thầy nghĩ nó đọc hết luôn á. Anh nghĩ đọc hết cái đoạn này. Nhưng mà hiểu một cái đúng thôi. Cái này cũng vậy. 23, 24 cẩn thận nè. Câu này thì câu này nó, cái từ này nó khá là dễ. Anh cũng nghĩ nó cũng sẽ đọc từng cái. Em thử ha. Nó sẽ có những cái để bên này để cho em nhớ. Talking to her tutor about a draft proposal she has written for a competition. First, you have some time to look at questions 21 to 24.
Now listen carefully and answer questions 21 to 24. Right, Sandra. You wanted to see me to get some feedback on your group's proposal, the one you're submitting for the Geography Society field trip competition. Uh-huh. I've had a look through your proposal, and I think it's a really good choice. In fact, I only have a few things to say about it, but even in an outline document like this, you really have to be careful to avoid typos and problems with layout in the proposal, and even in the contents page. So read it through carefully before submitting it, okay? Will do. And I've made a few notes on the proposal about things which could have been better sequenced. Okay. As for the writing itself, I've annotated the proposal as and where I thought it could be improved. Generally speaking, I feel you've often used complex structures and long sentences for the sake of it, and as a consequence, although your paragraphing and inclusion of subheadings help, it's quite hard to follow your train of thought at times. So cut them down a bit, can you? Really? Yes, and don't forget simple formatting like numbering. Didn't I use page numbers? I didn't mean that. Look, you've remembered to include headers and footers, which is good, but listing ideas clearly is important. Number them or use bullet points, which is even clearer. Then you'll focus the reader on your main points. I thought your suggestion to go to the Navajo Tribal Park was a very good idea. No, I've always wanted to go there. My father was a great fan of cowboy films and the Wild West, so I was subjected to seeing all the epics, many of which were shot there. As a consequence, it feels very familiar to me, and it's awesome, both geographically and visually. So it's somewhere I've always wanted to visit. The subsequent research I did and the online photographs made me even keener. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 25 to 30. Làm được không Nam? Câu 21 là gì ạ? Câu 21 em chọn em chọn B. B á? B đâu từ 21. câu 21 em chả biết chọn gì em đâu, kiểu gì. Câu 22. 22 chọn A. A á? 23. 3 thì A tiếp. 24. 4 chọn C. C hả? 23 ok nha, 23 là A đúng rồi. 24. 24 có nghe nói là ba nó đúng không? Ba nó coi movie đúng không? Không phải này đúng không? Vâng. Có cái câu cuối nó nói cái C mà. Rồi, câu này đúng nè. Rồi, câu 22 thì sao? 22 nó có đọc bị subheading không? Nó có. Nhưng mà easier follow á, dễ hơn á, để làm gì á? Dễ hơn để ông này ổng follow á thì nó phải làm gì? Có nghe không? Em không nhớ nhưng mà cái ông này ông bảo là cái câu nó dài xong rồi cái gì Câu đó xong dài rồi thì để dễ theo hơn phải làm gì? phải rút ngắn câu lại. Chứ gì nữa. Ủa sao chọn cái này hay vậy? Sao em tưởng ông ấy bảo là cái Sandra nó cho câu dài nó không bị làm sao. Xong rồi xong ông này nói là nhưng mà thế thì nó khó đọc đó trên shorten, kiểu như là mấy cái shorter kiểu vậy đó, nhớ không? Vâng. Câu 21 là gì ạ?
Đoán 21 rồi coi. 21B thì không phải, còn còn A thì em chả nghe thấy, chắc còn cái C. C hả? Sai nha, ai? Nó có đọc khác. Câu B là có đọc chữ content rõ ràng luôn nè, nhưng mà không phải là cần content page, mà nó nói là content không có vấn đề gì cả. Thì loại ngay BC luôn. A thôi. Nghe lại ha. Cái A em chả nghe thấy cái chỗ reorder ở đâu. Nó đọc cái chữ khác á, không phải reorder. Nó đọc nhưng mà vẫn là sắp xếp lại. 24. Nghe lại ha. Right, Sandra. You wanted to see me to get some feedback on your group's proposal, the one you're submitting for the Geography Society field trip competition. Uh-huh. I've had a look through your proposal, and I think it's a really good choice. In fact, I only have a few things to say about it, but even in an outline document like this, you really have to be careful to avoid typos and problems with layout in the proposal, and even in the contents page. So Nghe chữ read it content through. page không? And even on the content page nghe được không? Nghe đoạn đó không? Có đúng không? Có chữ nít không? Không, tức là Không, đúng nó có sẵn cái content page rồi. Đúng rồi. Không có một từ khóa là cái từ nít này mình loại B liền. Nhưng mà cái A Carefully không before có. submitting. Nghe thử ha. Okay? Will do. And I've made a few notes on the proposal about things which could have been better sequenced. Okay. Better sequence. As for the writing itself, I've annotated the proposal as and where I thought it could be improved. Generally speaking, I feel you've often used complex submitting it, okay? Will do. And I've made a few notes on the proposal about a good choice. In fact, I only have a few things to say about it, but even in an outline document like this, you really have to be careful to avoid typos and problems with layout in the proposal, and even in the contents page. So read it through carefully before submitting it, okay? Will do. And I've made a few notes on the proposal about things which could have been better sequenced. Okay. Things that should have been gì? Things that should have been better sequence. Better sequence là sắp xếp lại á, là reorder á. Nhưng mà đây em đâu có nghe more information đó đúng không? Thì nó thuộc vào trường hợp dưới này nè. Trường hợp 3 này không đọc. Cái này có thì loại C. Vâng. Đó, vậy đó. Câu 24 nó cái đáp án nó chọn B cơ. Lạ. 24 á hả? Vâng. As for the writing Cũng nghe itself, 24 hả? I've annotated the Nghe lại. proposal as and where I thought it could be improved. Cái này nghe Generally khó lắm. speaking, I feel you've often used complex structures and long sentences for the sake of it, and as a consequence, although your paragraphing and inclusion of subheadings help, Cái này nè. it's quite hard to Nghe đọc follow cái your này không? Nghe đọc subheading cái paragraph không? Nghe lại ha. Nghe đọc hai chữ đấy không? and long sentences for the sake of it, and as a consequence, although your paragraphing and inclusion of subheadings help, it's quite hard to follow your train of thought at times. So cut them down a bit, can you? Cut them down. Really? Yes, and don't forget simple formatting like numbering. Didn't I use page numbers? I didn't mean that. Rồi không phải. Look, you've remembered to include headers and footers, which is good, but listing ideas clearly is important. Really nè. Number them or use bullet points, which is even clearer. Còn cái này. Then you'll focus the reader on your main points. Này nó I thought your suggestion to go to the Navajo Tribal Park was a very good idea. No, I've always wanted to go there. My father was a great fan of cowboy films and the Wild West, so I was subjected to seeing all the epics, many of which were I shot was there. subjected to see all the epic, nghĩa là nó xem luôn rồi á. As a consequence, it feels very familiar Cái to lúc sau nó me, nói là and đọc it's cái này với đọc cái này awesome, nó both càng geographically đi. and visually. So it's some Anh nhớ là vậy á. Sau lúc sau nó đọc
cả A và C. Sau đó kêu nhờ hai cái này mà nó càng thích hơn nữa, nhưng mà cái này là became interested ngay ban đầu ha, thì nó lại khác. Ok, có đáp án hình như còn mà đúng không? Nhưng mà vậy coi như là em sai 2 câu đúng không? Vẫn không sao, vẫn có thể 38 mà. Cái này đúng 2 được rồi. Đây. Rồi. Ủa em có đáp án sai luôn 3 hả? câu mà. Sai 3 Hả? câu mà anh. Ôi sai 2. hả? Sai 3 câu. Thế 1/4. Cái này uổng ta, cái này dễ cả. 2 câu này nghe hay là phải gạch rồi. Gạch. Ha, luyện tập thêm mà được, tại vì lâu rồi chưa làm á. Tí em gửi cái này cho. Nó chỉ có 3 trường hợp này thôi à. Không có trường hợp khác đâu. Rồi. Topic mà Sandra agree to include in proposal ha. Chắc anh nghĩ đọc hết luôn á. 25 tới 27 đúng không? Là cái này đúng không? Đọc hết luôn á. Đọc xuống kia không ta? Hồi nãy là đọc hết đúng không? Đọc hết rồi. Xuống đây luôn ha. Cái này em đọc từng cái. One word or number. 28 điền cái gì vô? Hecta là gì vậy? Đơn vị. Đơn vị đúng không? Thì đây sẽ điền gì? Số. Số đúng không? Rồi, tribal part nha. Rồi, Sandra suggested they share the gì đấy for transport. Share cái gì? Danh từ. Danh từ gì? Đoán được luôn á. Mấy cái này đoán được luôn á. Transport là gì nhỉ? Transport là di chuyển. Di chuyển đúng không? Thường để di chuyển chung thì phải làm gì? Share là chung nè. Xe money. Share the money cũng có thể, hoặc là share cái chắc money quá. Money hoặc là một cái xe nào đấy. Rồi 30. Local gì đấy, local restaurant, local gì đấy. Cái này thật ra nãy tại anh gạch cho em á, chứ em tự gạch là em sẽ ok hơn. Ở nhà tự gạch thử. Rồi, cái này mình đi hơi nhanh á, nhưng mà mới sai có 3 câu à, vẫn 37 được. Đáng từ đây tới đây. Em thấy nó như nhau, gạch hay không anh gạch hay em gạch nó vẫn như nhau. Dạ hả? Không mà em có À, chú ý mấy cái này không? Mấy cái này anh thấy chú ý là làm được nè, nó có đọc hết mà. Content page nè, subheading paragraph nói hết mà, nhưng mà nó không đọc mấy cái từ này. Heading có nói nè, numbering cũng có nói nè, nhưng phải nghe được ha. Chú ý nghe những cái này. Nãy giờ anh thấy 3 câu nó đều vô cái lỗi này nè. Còn cái này thì không thấy. Cái này hồi nãy tí nữa nó cũng đọc 2 cái này luôn, nhưng mà nó không phải. Nó là more keen on ha. Ok. Somewhere I've always wanted to visit. The subsequent research I did and the online photographs made me even keener. Online photograph và research nó read thì research nó deep nha. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 25 to 30. Đơn giản vậy thôi. Có thể là một ngày em có thể nghe một bài listening á. Hồi xưa là anh là vậy, trước khi thi á. Tại vì nó cũng ngắn. Nửa tiếng à. Hay làm vậy đi, kiểu như là ok không Nam? Ok, làm tiếp đây này đi ha. Các em cũng mỏi. Now listen and answer questions 25 to 30. Interesting. Right. Let's look at the content of your proposal now. Từ từ nha. Did you find it? Đọc kỹ cái này để nha. Climate change này, nó sẽ đọc khác hết, không y hệt đâu nha. Nó sẽ nói khác nha. Global warming có thể nè. Field trip activity là những cái hoạt động ngoài trời nè, ngoài hoạt động ở field nè. Geographical feature là những đặc điểm địa lý nè. Impact of tourism là những cái ảnh hưởng của du lịch nè. Myth and legend thì khỏi nói rồi ha. Những cái huyền thoại. Rồi thực vật và đời sống động vật. Social history là lịch sử về xã hội. Rồi. Comprehensive enough? Well, yes and no. You've listed several different topics on your contents page, but I'm not sure they're all relevant. No? Well, I thought that from the perspective of a field trip, one thing I needed to focus on was the sandstone plateau and cliffs themselves. The way they tower up from the flat landscape is just amazing. The fact that the surrounding softer rocks were eroded by wind and rain, leaving these huge outcrops high above the plain.
It's hardly surprising that tourists flock to see the area. Well, yes, I'd agree with including those points. And then the fact that it's been home to Native American Navajos and all the social history that goes with that. The hardships they endured trying to save their territory from the invading settlers. Their culture is so rich. All those wonderful stories. Well, I agree it's interesting, but it's not immediately relevant to your proposal, Sandra. So at this stage, I suggest you focus on other considerations. I think an indication of what the students on the trip could actually do when they get there should be far more central, so that certainly needs to be included and to be expanded upon. And I'd like to see something about the local wildlife and vegetation, too. Not that I imagine there's much to see. Presumably the tourist invasion hasn't helped. Okay, I'll do some work on those two areas as well. But you're right, there's not much apart from some very shallow-rooted species. Although it's cold and snowy there in the winter, the earth is baked so hard in the summer sun that rainwater can't penetrate. So it's a case of flood or drought, really. So I understand. Now, before we look at everything in more detail, I've got a few factual questions for you. It would be a good idea to include the answers in your finished proposal, because they're missing from your draft. Fine. So you mentioned the monoliths and the spires, which was good. But what area does the tribal park cover? Do you know? 12,000 hectares, and the plain is at about 5,850 meters above sea level. Larger than I expected. Okay, where's the nearest accommodation? That's a practical detail that you haven't included. Have you done any research on that? Yes, there's nowhere to stay in the park itself, but there's an old trading post called Goulding quite near. All kinds of tours start from Goulding, too. What kind of tours? Well, the most popular are in four-wheel drive Jeeps, but I wouldn't recommend hiring those. I think the best way to appreciate the area would be to hire horses instead and trek around on those. Biking is not allowed, and it's impossible to drive around the area in private vehicles. The tracks are too rough. Okay. Lastly, what else is worth visiting there? There are several caves, but I haven't looked into any details. I'll find out about them. Okay, good. Now what I'd like to know is more about... Interesting. That is the end of... Rồi, câu 25 27 là gì vậy? Em chọn B, C, F. BCF hả? B CF B CF đúng rồi. Good. 28 30. 28 là 12.000. Good. 29. 29 là horses. 30. 30 là caves. Good. Đúng hết. Sai 3 câu đúng không? 3 câu 27 trên 30. Đúng hết nha, 37 nha. 37 là mấy vậy? 37 là 8.5. 37 là 8.5 á, phải không nhỉ? 36 mà anh. 37. Không, 36. sai một câu ở phần trên nữa. Cao nhất vẫn 8 rồi. Hồi 8 cũng được. Rồi, cái này ha, nhưng mà cái này cũng là lạ mà, nó không giống đề bình thường mình hay làm. Cười gì? Thì còn bạn. BCF ha, BCF 12.000 horses caves, nhớ thêm S nha. Rồi, cái này nhặt nhanh ha. Cái này anh nghĩ là được hết mà. 36 chắc rồi. Đi thi cứ vậy mà làm thôi. Lo gì, thế mà làm thôi. Studying geography help us to understand cái gì đấy đúng không? Cái đề này khó hơn đề bình thường mà, nó hơi khó để em làm á. Nè, chữ nó cũng khó nè. Effect different process on the gì đó of the earth. Nào đúng không?
Dynamic, đó, toàn mấy từ nó thay được không à. Dynamic between cái gì đấy và population, một cái noun nữa nè. Cái này tự làm nha. 2 nhánh, em sẽ đọc nghe chữ 2 nè. Nghe cái này trước nè, physical feature, những cái đặc điểm bề ngoài nè, lifestyle là cái gì đấy. Cái này thì em nghe một đống những cái chữ này. And cái gì đó geography, cái địa lý thế nào đấy. Từ adjective ha. Hoặc là noun, tùy ha. Specific, cái này khó nha. Key point, surrounding and associated gì đấy, hiểu hơn về surrounding đúng không? Thì nghe xong này xuống đây liền. Còn cái này thì em sẽ nghe study ha. What do geographers do? Find data, census, collect data in form of, collect đây information cho một cái form of gì đấy, tức là data hoặc là giấy tờ gì đấy. Analyze data, identify cái gì đấy, cause effect. Cái này dễ nè, map nè, nghe chữ map nè. Map 2D mà có một vài cái nào. Aerial photo, vegetation, rồi now density. Nghe aerial là biết nè, cái này dễ nè, nghe map là biết nè. Landscape, nghe landscape là biết nè. Monitor cái gì đấy, điều kiện gì đấy nha. Rồi ráng á. 36/40 nha. First, you have some time to look at questions 31 to 40. Bé quá nha. Không nghe là sao? Không nghe là sao? Chưa hiểu. Không, ý là hai cái đoạn này á là em tự làm, ý là anh nốt nhanh cho em. Ý là tí nữa nghe vô thử chứ ý là vậy á. So, welcome to your introductory geography lecture. We'll begin with some basics. Firstly, what do we learn by studying geography? Well, we learn a great deal about all the processes that have affected and that continue to affect the Earth's surface. But we learn far more than that, because studying geography also informs us about the different kinds of relationships that develop between a particular environment and the people that live there. Okay, we like to think of geography as having two main branches. There's the study of the nature of our planet, its physical features, what it actually looks like. And then there's the study of the ways in which we choose to live and of the impact of those on our planet. Our current use of carbon fuels is a good example of that. But there are more specific study areas to consider too, and we'll be looking at each of these in turn throughout the semester. These include biophysical geography, by which I mean the study of the natural environment and all its living things. Then there's topography. That looks at the shapes of the land and oceans. There's the study of political geography and social geography too, of course, which is the study of communities of people. We have economic geography, in which we examine all kinds of resources and their use, agriculture, for example. Next comes historical geography, the understanding of how people and their environments and the ways they interact have changed over a period of time. And urban geography, an aspect I'm particularly interested in, which takes as its focus the location of cities, the services that those cities provide, and migration of people to and from such cities. And lastly, we have cartography. That's the art and science of map making. You'll be doing a lot of that. So, to summarise before we continue, we now have our key answer. Studying this subject is important because without geographical knowledge, we would know very little about our surroundings and we wouldn't be able to identify all the problems that relate to them. So, by definition, we wouldn't be in an informed position to work out how to solve any of them. Okay, now for some practicalities. What do geographers actually do? Well, we collect data to begin with. You'll be doing a lot of that on your first field trip.
How do we do this? There are several means. We might, for example, conduct a census, count a population in a given area perhaps. We also need images of the Earth's surface, which we can produce by means of computer generation technology or with the help of satellite relays. We've come a very long way from the early exploration of the world by sailing ships, when geographers only had pens and paper at their disposal. After we've gathered our information, we must analyse it. We need to look for patterns, most commonly those of causes and consequences. This kind of information helps us to predict and resolve problems that could have. But we don't keep all this information. We then need to publish our findings so that other people can access it and be informed by it. And one way in which this information can be published is in the form of maps. You'll all have used one at some stage of your life already. Let's consider the benefits of maps from a geographer's perspective. Maps can be folded and put in a pocket and can provide a great store of reference when they're collected into an atlas. They can depict the physical features of the entire planet if necessary, or just a small part of it in much greater detail. But there is a drawback. You can't exactly replicate something that is three-dimensional, like our planet, on a flat piece of paper, because paper has only 2 dimensions. And that means there'll always be a certain degree of distortion on a map. It can't be avoided. We can also use aerial photographs, pictures taken by cameras at high altitude above the Earth. These are great for showing all kinds of geographical features that are not easy to see from the ground. You can easily illustrate areas of diseased trees or how much traffic is on the roads at a given time, or information about deep sea beds, for example. Then there are Landsats. These are satellites that circle the Earth and information to computers at receiving stations. They circle the Earth several times a day and can provide a massive information. You'll all be familiar with the information they give us about the weather, for example. So what we're going to do now is look at a short presentation in which you'll see all these. Khó nha, khó mà bình thường ha. Làm được không em? Có. 31 là gì? Surface. Surface, ok. Environment. 33. 3 là effects. Effect hả? Effects. Chữ này đúng không? Vâng. Hay chữ này không? Effect Em nghe thêm là S. impact ta. Effect thêm S. Em nghe cái này. 34. 4 là urban. Đúng rồi. 35. 35 problems. Problem đúng rồi. 36. 36 image. Đúng rồi. 37. 37 patterns. Có S ha, đúng rồi. 38 khó nhất nè. Biết chữ này không? 38 em không nghe được. Chữ đó là chữ này nè. Biết chữ này không? Distortion. Thì đề cũ nó vậy, nó thường có mấy chữ hơi khó một xíu. Distortion là cái sự nhiễu á. 39. 39 là traffic. Traffic, good. 40. 40 cái weather. 35 không ta? 35 là 8 luôn á. Có cái impact đó hơi khác anh, không biết đúng không? Một chữ kia là do không biết gì đấy đúng không? Impact effect được. Surface image pattern distortion nha. Traffic weather. Ok, good. Vậy là 35/40 đúng không? Vẫn 8. Ok.
Hello. Vâng. Ok ha. Rồi, cuối tuần Nam có bận gì không Nam? Chắc mình học 1 tiếng rồi được không? Em không biết nữa. Không biết hả? 1 Nhưng tiếng thôi, mà chắc giống vậy thôi là mình đạt được một đề. Cố gắng làm passage 3 lại. Tại bữa nay cũng hơi mệt đó, chắc mình stop ha. Kiểu cuối tuần mình thêm một bữa được không Nam? 1 tiếng thôi cũng được. vâng. Ráng ha. Vâng. Được không? Vậy mình stop here ha. Vâng. Có gì bảo anh ha. Thì anh rảnh mà, cuối tuần anh rảnh đó. Thứ Sáu thì hơi bận xíu nhưng mà cuối tuần anh rảnh ha. Vâng. Chắc thế chiều thứ Bảy học được Em đặt không gì anh? vậy? Được, thì thứ Bảy học được, học 2 tiếng luôn cũng được, để bù cho buổi thứ Tư ha. Vâng. 1 tiếng với 2 tiếng cũng được ha, cứ nói. Vâng. Ok, thank you Nam ha. Ngủ sớm ha. Em chào anh. Bye bye em.